trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một quyển sách giấy mini rất là đáng yêu với chủ đề là cửa hàng tóc giả nha. Đây là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem bên trong nhé. Ở bên trong có rất là nhiều các kiểu tóc khác nhau nè và một cái gương soi nè. Bây giờ thì chị sẽ cho cô nàng búp bê thử những cái kiểu tóc mà mình thích nha. Chị sẽ thử một mái tóc ngang vai nè, màu cam, một mái tóc ngắn màu hồng và một mái tóc được búi tỏi hai bên nè. Và bên này thì chị sẽ chọn một mái tóc màu xanh dương cũng ngắn ngang vai nha. Và cả mái tóc dài nữa nè. Và bây giờ thì chị sẽ cho búp bê vào gương soi nha. Và chúng ta sẽ bắt đầu thử những cái mái tóc vừa chọn nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm quyển sách giấy mini về cửa hàng tóc giả này nhé. Đầu tiên thì các em hãy vẽ cho chị những cái trang nền giống như của chị nhé. Chúng ta sẽ vẽ ra những cái kệ để những cái bộ tóc giả lên nè. Và trang tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ thêm cả gương soi nữa nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ dán hai trang lại với nhau. Như vậy là chúng ta đã có một quyển sách rồi nè. Các em có thể thêm trang tùy theo sở thích của mình nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ những cái mái tóc ra nè. Để làm ra được những bộ tóc giả dành cho búp bê giấy thì các em hãy xem lại các video trước đây của chị nha. Và chúng ta có thể tham khảo nhiều mẫu tóc khác nhau ở trên Google nha. Hoặc là các em có thể vẽ những cái mẫu tóc giống như của chị nha. Và hôm nay thì chị sẽ sử dụng bút chì màu để tô những cái mái tóc cho thật là đẹp nè. Sau khi đã tô xong hết rồi thì chúng ta sẽ dán băng keo lại và cắt ra nhé. Và chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai phần tóc lại với nhau nhé. Các em cũng sẽ làm tương tự như vậy với các bộ tóc còn lại nha. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ sắp xếp tất cả những bộ tóc giả mà chúng ta đã làm ra được nha, lên trên cái kệ của mình nha.
Vậy là chúng ta đã làm xong trang sách bên trong rồi nè. Và bây giờ cuối cùng chúng ta sẽ cần trang trí cái bìa bên ngoài tùy theo sở thích của các em nhé. Vậy là chúng ta đã làm xong rồi nè, và các em thích chủ đề nào cho quyển sách giấy thì các em hãy comment cho chị biết nhé. Các em hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.